khi mở rộng là một xu hướng tất yếu của những thành phố đang phát triển. Thành phố Hồ Chí Minh luôn được xướng danh như một vùng đất chuyển mình mạnh mẽ bậc nhất trong dòng chảy đô thị hóa vượt bậc ấy. Được ví như con rồng của châu Á, thành phố Hồ Chí Minh đang thay da đổi thịt từng ngày với những công trình hoành tráng, vươn mình sánh vai cùng những quốc gia lớn trong khu vực. Những tòa nhà chọc trời sừng sững hiên ngang, những đại lộ thênh thang uốn lượn trải dài tít tắp. Một thành phố hiện đại đang mở rộng hơn mỗi ngày, đón nhận những trung tâm mới dần hình thành đầy kiêu hãnh. Lịch sử đã sẵn sàng để chứng kiến sự lột xác hoàng mục của một Phú Mỹ Hưng cùng quận 7 những năm 90. Hay một Thủ Thiêm, Thảo Điền phát triển tột bậc, đưa quận 2 trở thành điểm đến của những khu dân cư văn minh cao cấp. Những vùng đất bừng sáng dọc theo những con đường mới, những tuyến metro hiện đại mang tới hơi thở thời đại và sôi động, thắp sáng những đường chân trời hoa lệ mới cho Sài Gòn. Và có một vùng đất nắm giữ những lợi thế tuyệt vời, kiến tạo nên một trung tâm mới của khu đông thành phố, vì sở hữu trong tay một hạ tầng giao thông kết nối và quy hoạch đô thị hoàn hảo. Chính giữa trái tim quận 9, một đại đô thị đang sực sững mọc lên. Một đại đô thị quy mô 271 hectare thắp sáng bầu trời đêm thành phố với những tòa nhà rực rỡ sắc màu. Một thành phố công viên với lá phổi xanh 36 hectare quy mô hàng đầu Đông Nam Á. Vinhomes Grand Park, niềm kiêu hãnh của Việt Nam, ghi dấu Sài Gòn trên bản đồ những đại đô thị thông minh đẳng cấp thế giới và ghi danh những kỷ lục chưa từng có trong lịch sử thị trường bất động sản với 10.000 căn hộ The Rainbow, phân khu đầu tiên ra mắt và được bán thành công chỉ trong 17 ngày. Và ngày hôm nay, những chiến binh đầy nhiệt huyết và tài năng, chúng ta cùng nhau ngồi đây để sống lại những phút giây hào hùng ấy và cùng nhau viết tiếp những trang sử mới, những thành công mới với The Manhattan. 54 đại lý hùng mạnh, 7.000 chiến binh sao tinh nhuệ. Các bạn đã sẵn sàng giúp cuộc trở lại mới đầy hoàng mục và xác lập những vinh quang mới.